Anh mình quá nhanh luôn nha bà con ơi. Lựa cái lô mới về là bay vô liền trong đêm luôn. Hôm nay thì anh trai ở Phú Tài, Quy Nhơn, Bình Định vào xem mắt một con máy Kubota DC70. Xe này anh trai coi là đời 2018 nha bà con. Hàng zin 3 nút luôn mấy triệu à. Chắc kỹ dữ lắm anh em ơi. Trên cẳng taxi xe này thì còn hơi dính phèn nhiều, tại vì xe mới về em chưa có rửa ráy gì hết. Trong ngoài cạnh là anh mình lụm liền luôn nha. Hôm xui thì em chạy ra bảo dưỡng, chiếc này thì em làm cũng hơi lâu à, tại anh trai làm kỹ dữ lắm. Đồ inox là bao phê luôn em ơi. Lên xe cho nó về chung với con 20 luôn nha bà con. Đi đâu thì về cũng phải có cặp có đôi chứ. Cảm ơn mấy anh từ ở Bình Định ủng hộ nha. Bà con nhà mình ơi, ai đang cần xe gì thì cứ liên hệ cho máy của Thủy Tiên. Cảm ơn em rất nhiều.